Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trò chơi sinh tồn vạn rồi giáng lâm. Mọi người sẽ được truyền tống ngẫu nhiên đến các khu vực khác nhau để sinh tồn. Có băng nguyên lạnh thấu xương, cũng có núi lửa có thể phun trào bất cứ lúc nào. Thậm chí còn có thế giới ngầm tối đen như mực. Còn tôi lại bị ngẫu nhiên đưa lên một chiếc bè giữa đại dương. Khi mọi người đang lo lắng tột độ vì môi trường khắc nghiệt, thì tôi lại vô cùng phấn khích. Bởi vì tôi có thiên phú ẩn thần linh chuyển sinh. Khi tôi chót đi, tôi sẽ được tái sinh với toàn bộ thuộc tính và trang bị của thần linh. Lúc này tôi đang nhìn chằm chằm vào vây cá mập đang bơi trong biển, bắt đầu suy nghĩ liên tục. Tôi không biết bơi, phía trước là cá mập, chỉ cần xuống nước là chết ngay. Như vậy chẳng phải tôi sẽ thần thoại hóa ngay lập tức sao? Thế là tôi đi đến mép bè, nhắm mắt lại rồi nhảy xuống biển. Ngay lập tức, con cá mập trong nước quay người, lao thẳng về phía tôi vừa rơi xuống. Khi tôi đang chờ chớt dưới nước, bất chợt cảm thấy một lực tác động mạnh từ sau lưng. Tôi chợt vui mừng. Chẳng lẽ cá mập đã tấn công tôi từ phía sau sao? Tôi không thể kiềm chế được, mở mắt ra, một cái miệng khổng lồ đang lao về phía tôi, bản năng khiến tôi giơ tay lên che đầu. Ngay khi miệng cá mập cách tôi chưa đầy 10 cm, nó đột ngột dừng lại. Lúc này tôi mới có thời gian quan sát xung quanh. Tôi nhận ra mình đang tựa lưng vào một nhánh san hô đâm thẳng vào mắt cá mập. Khoảng 1 phút sau, từ cơ thể con cá mập bay ra một quả cầu khí màu xanh. Nó hòa vào cơ thể tôi. Bất ngờ tôi có thể cảm nhận được dòng chảy của nước. Dường như tôi đã học được cách bơi từ con cá mập này. Hệ thống đã tiêu diệt một con cá mập ăn thịt người. Bạn là người chơi đầu tiên tiêu diệt cá mập ăn thịt người. Nhận được phần thưởng, xác cá mập ăn thịt người. Danh hiệu bình thường, dũng sĩ bãi biển. Tôi nổi lên từ đáy biển, nằm dài trên bè rồi ngủ thiếp đi. 1 giờ sau, tôi đứng dậy. Sau đó tôi nhảy một cái, lập tức cảm thấy cơ thể tràn đầy sức mạnh. Tôi bước đến mép bè tre và nhảy xuống đáy biển. Tôi tiến đến bên xác con cá mập, nắm lấy đuôi cá mập rồi bơi về phía mặt nước. Rất nhanh, tôi đã kéo xác con cá mập lên bè gỗ. Lúc này, 2 dòng chữ xuất hiện trước mắt tôi. Nhận được xác cá mập ăn thịt người. Mổ xẻ hay không? Tôi mở miệng nói, mổ xẻ. Nhận được linh hồn và ý chí của cá mập ăn thịt người. Nhận được 7 phần thịt cá mập ăn thịt người. Nhận được 74 miếng vảy cá mập ăn thịt người. Nhận được 2 phần máu cá mập ăn thịt người. Chỉ thấy những vật này lập tức biến mất ngay sau đó. Tôi lập tức kinh ngạc, bắt đầu kiểm tra, mở bảng hệ thống lên, phát hiện ra một chiếc ba lô không nhỏ. Bên trong có nước khoáng, bánh mì, dao gọt trái cây và dây thừng dài. Ngoài thông tin cá nhân, ba lô còn có các chức năng khác. Ở đây còn có cả diễn đàn, phòng trò chuyện riêng, giao dịch, đấu giá, chế tạo và một loạt các chức năng thiết yếu của trò chơi. Tôi nhấn vào diễn đàn. Tôi phát hiện ra rằng mọi người đang sinh tồn ở những địa điểm khác nhau. Đúng lúc đó, một tin nhắn nhảy lên trong diễn đàn, thu hút sự chú ý của tôi. Cứu với, tôi sắp chết rồi. Tại sao trong biển lại có quái vật như vậy? Tôi bắt đầu suy nghĩ. Ngoài cá mập, dưới biển còn có gì khác? Làm sao mà bị thu hút tới đây? Tôi suy nghĩ một lúc rồi đăng một tin nhắn. Thật sự có thể cứu người. Chỉ cần gặp được. Có cầu tất ứng, dũng sĩ bãi biển. Người qua đường tò mò nhấn vào thuộc tính danh hiệu. Dũng sĩ bãi biển, danh hiệu thông thường, xuất phát từ việc trở thành người chơi đầu tiên rớt chết cá mập ăn thịt người, chứng minh khả năng chiến đấu tay không dưới nước của người chơi. Hiệu ứng tiêu diệt độc lập. Người mang danh hiệu được tăng 5% tốc độ bơi. Khi đối mặt với kẻ thù dưới nước, tất cả sinh vật sẽ chịu thêm 1 điểm sát thương. Tất cả sinh vật nhận hiệu ứng tăng 1 sức tấn công, lập tức khiến cư dân diễn đàn bàn tán và ngưỡng mộ. Đúng lúc này, một người đã tìm đến tôi. Chỉ cần nhắn tin riêng với cậu là đủ rồi. Tham gia nhóm trò chuyện dũng sĩ. Đây là danh hiệu của tôi, chiến binh băng nguyên. Tôi tò mò mở ra xem thuộc tính của chiến binh băng nguyên. Tôi nhanh chóng nộp đơn xin vào nhóm. Chợt thấy một người trong nhóm tên là Vua Thực Tâm bắt chuyện với tôi. Lúc đó, anh ta bất ngờ chia sẻ với tôi 2 danh hiệu độc quyền của mình. Tôi liền kiểm tra thuộc tính của danh hiệu. Thợ săn thảo nguyên đến danh hiệu thông thường, bá chủ tứ phương đến danh hiệu thông thường. Nhìn thấy danh hiệu này, mắt tôi sáng rực. Đồng thời đối đầu với hơn 4 con thú dữ. Nếu tôi gặp phải tình huống này, chẳng phải tôi sẽ trở thành huyền thoại sao? Tôi cảm thấy hứng thú nên lập tức nhảy xuống biển. Vào trong nước, tôi mở mắt ra, nhận ra xung quanh không có con cá mập nào mới xuất hiện. Khi tôi đang bơi lên mặt nước, tôi phát hiện có thứ gì đó ẩn trong dạng san hô dưới đáy biển. Tôi lập tức nảy ra ý tưởng, có thứ gì đó giấu trong san hô, chắc chắn là một vật phẩm quý hiếm. Trong game, đồ tốt thường có kẻ canh giữ. Mắt tôi bừng sáng, nhanh chóng nổi lên mặt nước, ngẩng đầu lên hít một hơi thật sâu, sau đó lặn xuống nước một lần nữa, bơi về phía dạng san hô. Trong lúc đó, tôi bất chợt bật khóc. Lẽ ra tôi nên lặn thẳng xuống ngay từ đầu, lỡ mà chết ngạt trong nước thì chẳng phải chết luôn sao? Vậy thì tôi trồi lên để hít thở làm gì? Rất nhanh tôi đã đến gần dạng san hô, phát hiện ra phía sau san hô có một dương báu. Với đôi mắt tinh tường, tôi nhận ra dưới đáy dương còn ẩn nấp một con hải xa. Chính là nó đây, tôi thầm nghĩ. Hải xa thường có độc, chỉ cần bị cắn, chết rất nhanh. Tôi lập tức vui mừng, nhanh chóng tiến sát đến dương báu, cố tình tạo ra tiếng động. Quả nhiên, hải xà lao đến cắn vào tay tôi. Tôi mở dương báu, chỉ thấy một thanh đao bật ra từ trong dương, chém về phía tôi. Ngay lúc tôi chờ chết,
Chỉ thấy ánh đao lóe lên trước mắt. Hải xà bị chém làm đôi. Thanh đao vì chém trúng hải xà nên mất lực, không trúng tôi, rơi thẳng xuống đáy biển. Tôi ngây người tại chỗ. Ngay khoảnh khắc đó, bên tai tôi vang lên giọng nói mới, tiêu diệt hải xà ngũ sắc. Nhận được xác hải xà ngũ sắc, dựa vào việc mở dương bào dưới đáy biển. Nhận được gỗ X2, sao chuột nước X2, cuộn khế ước X1. Hạt giống cỏ san hô X tá êm, căn mịn dưới đáy biển X9N, cơ quan bắn X1. Tôi mở ba lâu, kiểm tra thuộc tính của sao chuột nước. Sao chuột nước, một trong những ngũ hành cơ bản của Phúc Tinh Châu, là cách duy nhất để nâng cấp an toàn. Đồng thời có thể nuôi dưỡng dị thú u quỷ, kích hoạt bí tịch chuyên dụng, luyện công pháp thần thông thuộc tính nước, gia tăng sức bền và trí tuệ của người chơi, còn có thể chế tạo một số vật phẩm đặc biệt. Một ý nghĩ chợt lóe lên trong đầu tôi, những loài mãnh thú đơn giản thế này chắc không đủ, hay là nâng cấp nhà an toàn xem sao, biết đâu có thể dụ dỗ sinh vật mạnh hơn xuất hiện. Có ý tưởng này, tôi liền bơi về phía mặt nước. Rất nhanh tôi đã lên được bè gỗ, đặt viên ngọc sao hệ thủy trong ba lô lên bè tre. Trước mắt hiện ra một loạt lựa chọn. Vừa nhìn tôi đã biết, những lựa chọn này chủ yếu liên quan đến ngọc sao hệ thủy. Nhưng hiện tại tôi chỉ có ngọc sao hệ thủy, nên không có nhiều lựa chọn với Phúc Tinh Châu. Sau một lúc suy nghĩ, tôi chuyển sự chú ý sang quyển trục khế ước. Quyển trục khế ước là vật cần thiết để chiêu mộ hộ vệ cho nơi trú ẩn an toàn. Sau khi đánh bại sinh vật dị thú quỷ quái, có thể hợp tác với chúng. Quyển trục khế ước có thể thu phục chúng làm hộ vệ của nơi trú ẩn, cho phép chúng cùng nơi trú ẩn phát triển. Tôi cầm quyển trục khế ước thử trên xác hải xà, nhưng phát hiện ra hải xà đã chết, không thể ký khế ước. Đúng lúc đó, trên xác hải xà hiện ra tùy chọn phân giải. Tôi chọn phân giải. Nhận được linh hồn ý chí của hải xà ngũ sắc, nhận được một miếng thịt hải xà ngũ sắc, nhận được 2 chiếc răng nanh độc của hải xà ngũ sắc, nhận được một phần máu của hải xà ngũ sắc. Tôi liền lấy máu hải xà ngũ sắc ra, uống cạn chỉ trong một ngụm. Ngay lập tức cảm thấy một cơn đau xé nát cơ thể, nhưng cơn đau biến mất rất nhanh. Tôi nhảy xuống nước, nhanh chóng lặn xuống đáy biển, bốc một nắm cát mịn rồi bơi lên, nhanh chóng trở lại bè gỗ. Tôi bắt đầu suy nghĩ, nếu tốc độ bơi trước đây là 1, thì bây giờ đã đạt đến 2 lần. Tôi lấy hạt giống san hô ra, kiểm tra thuộc tính của nó, sau đó gieo tất cả hạt giống san hô xuống bên cạnh bè gỗ. Sau khi trồng xong, tôi mở nhóm chat, thấy mọi người đang trò chuyện sôi nổi. Tôi kinh ngạc nhìn bức ảnh chụp màn hình, chỉ thấy anh ta đứng một mình trước một cánh cổng ánh sáng. Sau đó, người đó lấy ra một viên ngọc sao trống rồi ném vào trong cánh cổng ánh sáng. Ngay sau đó, một người khác bước ra từ cánh cổng. Thấy cảnh đó, tôi vô cùng phấn khích, liền gửi tin nhắn vào nhóm chat. Ngay lập tức, nhóm chat tràn ngập những dòng 666. Khi tôi đang chán nản nhìn ra biển, đột nhiên nhận được một tin nhắn riêng. Sau một hồi thương lượng, cuối cùng tôi đồng ý trao đổi lấy bản thiết kế nhà gỗ đơn giản. Rất nhanh sau đó, bên kia gửi yêu cầu lập nhóm. Tôi gật đầu đồng ý. Ngay lập tức, một cánh cổng ánh sáng xuất hiện trước mặt tôi. Chỉ trong chớp mắt, tôi xuất hiện trên một vỏ sò. Ở phía bên kia vỏ sò là một cô gái. Cô ấy thấy tôi cứ nhìn chằm chằm vào mình, bèn thắc mắc, anh gì ơi, có chuyện gì sao? Không phải là tôi không muốn trang điểm, mà là ở đây không có chỗ nào để trang điểm. Tôi liền quay đi chỗ khác và hỏi, an toàn khu của cô như thế nào? Nơi này gọi là vỏ sò, là khu an toàn dành riêng cho thế giới đại dương. Chỉ cần tôi không ra ngoài, nước biển sẽ không tràn nữa. Tôi có thể điều khiển vỏ sò di chuyển lên xuống. Nơi này có thể nhặt được rất nhiều thứ hay ho. Bỗng nhiên, cô ấy chỉ tay về một hướng. Chỉ thấy một con cá mập lớn đang bơi qua lại gần đó. Con cá mập này lớn hơn con lần trước tôi rất nhiều. Nó cứ chăm chú nhìn vào vỏ sò. Chắc chắn nếu tôi ra ngoài, nó sẽ lao tới tấn công. Nếu tôi tiêu diệt được con cá mập này, tôi sẽ lập tức nhận được vật phẩm thần thoại. Một khi có vật phẩm thần thoại, mấy con cá mập nhỏ chỉ là chuyện nhỏ. Tôi lập tức lao ra khỏi vỏ sò. Đúng như tôi dự đoán, con cá mập lập tức lao thẳng về phía tôi. Nhìn thấy cảnh tượng này, cô gái hét lên hoảng sợ, rồi khóc lóc nói với tôi, đại ca, là lỗi của em sẽ cứu anh. Sau đó cô ấy điều khiển vỏ sò lao vào con cá mập. Lúc này chỉ thấy con cá mập quay lại lao thẳng vào vỏ sò. Vỏ sò bị cá mập hất văng ra xa. Nhân cơ hội đó, tôi nắm chặt lấy đuôi cá mập. Vì tôi có danh hiệu chiến binh bãi biển, nên có hiệu ứng tấn công đặc biệt với cá mập. Chỉ thấy một chất lỏng chảy ra từ chỗ tôi đang nắm. Cá mập đau đớn rồi lao xuống đáy biển. Do áp suất nước, tôi dần ngất đi. Máu cá mập ngày càng chảy nhiều hơn. Cuối cùng nó chìm xuống đáy biển. Khi tôi tỉnh lại, thì đã ở trong vỏ sò. Một nửa con cá mập nằm trong vỏ sò, nửa còn lại vẫn ở dưới nước. Tôi sờ đầu, hỏi, chuyện gì đã xảy ra vậy? Cô gái bên cạnh phấn khích đáp, em đã luôn đi theo sau anh. Nhìn thấy anh kéo cá mập xuống biển sâu, rồi xé nó thành 2 mảnh. Sau đó, cô ấy lấy ra một bản thiết kế. Tôi nhận lấy bản thiết kế. Cô gái tiếp tục phân giải xác cá mập. Tôi liền hỏi xin linh hồn của cá mập. Cô ấy vui vẻ đưa linh hồn cá mập cho tôi. Tôi cúi xuống kiểm tra thuộc tính của cá mập khổng lồ, nhưng nó có vẻ không giống như trong truyền thuyết. Nếu lần sau có chuyện như vậy, nhớ gọi tôi đấy. Sau đó, tôi chọn quay trở về nơi trú ẩn an toàn. Trước mắt tôi xuất hiện một cánh cổng ánh sáng. Bỗng cô gái lên tiếng, à đúng rồi, anh Tô, em có thể nói với chị em của em về anh không? Để nếu họ gặp nguy hiểm, anh có thể giúp họ xử lý quái vật. Trong lòng tôi tràn ngập vui sướng. Còn có chuyện tốt như vậy sao? Thế là gật đầu nói, được thôi, có chuyện gì thì cứ báo tên của tôi, giá cả nể mặt cậu.
tôi có thể giảm 20%. Sau đó quay người lại, chậm rãi bước vào cánh cổng ánh sáng. Khoảnh khắc tiếp theo, tôi đã trở lại trên chiếc bè gỗ. Ở phía bên kia, đang trò chuyện rôm rả trong nhóm chat. Có tên là Hội giúp đỡ tiểu thư dị giới. Trò chuyện vô cùng sôi nổi. Cô ấy nhắn, đúng rồi. Cô ấy nói nếu báo tên của tôi thì sẽ được giảm giá. Ngay lập tức, nhóm chat tràn ngập những akan cười gian. Lúc này, tôi đứng trên dạn san hô, không có cảm giác bị chìm xuống. Thế nên yên tâm ngồi xuống trên san hô. Bất chợt, bụng tôi réo lên lòng ngọc. Vội vàng lấy bánh mì và nước trong ba lô ra ăn. Rất nhanh đã ăn hết sạch. Thế nhưng bụng vẫn còn đói, chỉ còn cách lấy thịt cá mập ra ăn. Ăn liền 2 miếng, cuối cùng cũng no bụng, nhưng nước thì đã uống hết. Chỉ còn cách mở bảng giao dịch, dùng 1 miếng thịt cá mập đổi lấy 10 lít nước. Dù rất muốn chết, nhưng chỉ có thể chiến đấu đến cùng. Lúc này, tôi chợt nhận ra danh hiệu dũng sĩ bãi biển thường đã nâng cấp, trở thành dũng sĩ bãi biển siêu phàm. Dũng sĩ bãi biển siêu phàm. Tôi cúi xuống nhìn tay mình, chìm vào trầm tư. Lần sau nếu có người nhờ giúp, có nên hỏi trước là chuyện trên biển hay trên đất liền không? Chuyện dưới biển thì không đi nữa. Trước tiên phải xử lý nguy hiểm trên đất liền. Lúc này, trên mặt biển xa xa đột nhiên xuất hiện một cái thùng gỗ. Tôi lấy dây thừng buộc vào người mình, đầu còn lại buộc vào dạn san hô, nhanh chóng tiếp cận cái thùng. Vươn tay ra chạm vào thùng gỗ. Giây tiếp theo, chiếc thùng gỗ biến mất. Trong lòng tôi khẽ động. Chẳng lẽ đây là ảo cảnh sao? Tôi nhanh chóng trở về chiếc bè gỗ. Chỉ thấy không biết từ lúc nào, chân tôi đã bị dòng biển quấn lấy. Bỗng nhiên tôi nảy ra một ý tưởng. Tôi nhớ đến cuộn giấy khế ước. Sau đó, tôi lấy nó ra, rồi đặt cuộn giấy khế ước lên dòng biển. Ngay lập tức, một âm thanh vang lên bên tai tôi. Bạn đã thu phục quỷ linh rong biển thông thường, một loại linh hồn ma quái, được tạo thành từ vong hồn của người chết đuối và khí âm thuộc cấp thấp trong các loại quỷ linh. Ngay sau đó, tôi mở cuộn giấy ra. Có một hộ vệ đang bảo vệ tôi dưới nước. Buổi tối ngủ cũng yên tâm hơn nhiều. Tôi liền ném rong biển xuống biển. Sau đó, tôi nhìn về vị trí trước đây của thùng gỗ. Nó lại xuất hiện một lần nữa. Lần này tôi không chọn nhảy xuống nước. Thay vào đó, tôi để bè trôi theo dòng về phía thùng gỗ. Khi tôi đang đứng trên bè suy nghĩ, một con sóng lớn ập đến, đẩy thùng gỗ đến cách tôi chưa đầy 10 mét. Tôi nhảy xuống nước, nhanh chóng nhấc thùng gỗ lên bè. Tôi đổ hết đồ trong thùng ra. Tổng cộng có 21 hộp thịt bò hầm. Tôi vui mừng nghĩ thầm, phát tài rồi. Lúc này, tôi cầm chiếc thùng rỗng trên tay. Nhân đinh, nhân phát hiện một chiếc thùng trống. Bạn muốn xử lý thế nào? Tháo dỡ hay tái sử dụng? Không chút do dự, tôi chọn tái sử dụng. Một loạt tùy chọn xuất hiện. Đột nhiên, từ xa có một chiếc bè trôi đến. Trên bè có một người, phần thân trên còn nguyên, nhưng nửa thân dưới đã biến mất. Trong đầu tôi lóe lên một ý nghĩ, vẫn còn kẻ địch chưa rõ trong khu vực. Tôi lập tức nhảy xuống nước, bơi về phía chiếc bè. Ngay khi tôi gần tới chiếc bè, một bóng người lao lên khỏi mặt biển, đứng trên bè. Đó là một tên cướp biển dùng dao. Hắn nhe răng cười với tôi, rồi nhảy lên vung dao chém tới. Đúng lúc này, một con cá mập khổng lồ lao lên khỏi mặt nước, cắn chặt lấy tên cướp biển, rồi kéo hắn xuống đáy biển sâu. Tôi không bỏ lỡ cơ hội chớp chốc này, liền túm lấy đuôi cá mập. Tên cướp biển vẫn còn giãy giụa dưới nước. Cá mập lập tức bơi lên phía trên. Chẳng mấy chốc, tên cướp biển bị ánh mặt trời thiêu thành bộ xương khô. Ngay lúc đó, một hồn ma tảo biển bất ngờ lao ra từ dưới nước, chui vào vết thương của cá mập. Chẳng bao lâu, cá mập cùng bộ xương cướp biển chìm xuống đáy biển. Tôi sững sờ nhìn cảnh tượng đó. 2 dòng thông tin xuất hiện trước mắt tôi. Tiêu diệt một cướp biển bóng tối, nhận được xác và vũ khí của cướp biển bóng tối. Tiêu diệt một cá mập ngược dòng, nhận được xác cá mập ngược dòng. Tôi nhanh chóng lấy lại bình tĩnh. Khi tôi đứng trên chiếc bè vô chủ, một thông báo mới vang lên bên tai. Phát hiện căn nhà an toàn không có chủ. Bạn có muốn tháo dỡ nó không? Tôi suy nghĩ một lúc rồi trả lời, tháo dỡ đi. Ngay lập tức, chiếc bè biến mất. Tôi rơi xuống nước. Tôi bắt đầu tức giận, nhưng một thông báo hệ thống mới thu hút sự chú ý của tôi. X4, dây thừng X2, ngọc nước X1, mộc giản X1, buông có X1, hộp gỗ lưu trữ X1. Có vẻ như hệ thống đang khuyến khích người chơi cạnh tranh với nhau. Sau khi suy nghĩ xong, tôi lặn xuống biển, đưa tay chạm vào lưng cá mập. Thầm nghĩ, phân giải. Nhận được linh hồn cá mập ngược dòng X1, nhận được 9 miếng thịt cá mập ngược dòng, nhận được một vây cá mập ngược dòng, nhận được 3 phần máu cá mập gai ngược, nhận được một viên ngôi sao hình người, linh hồn hải tặc bóng tối, nhận được một thanh đao hải tặc, nhận được một chiếc răng vàng. Đạo cụ nhiệm vụ sau đó, tôi liền bơi về phía mặt biển. Rất nhanh, tôi lại đứng trên bè tre, lấy ra 3 viên ngôi sao thuộc tính nước đặt lên bè gỗ. Đinh, phát hiện 3 viên ngôi sao thuộc tính nước. Có thể nâng cấp bè gỗ thành tảng băng. Có nâng cấp không? Tôi lắc đầu, rồi mở bảng giao dịch. Dùng 1 viên ngôi sao thuộc tính nước đổi lấy ngôi sao thuộc tính kim loại. Dùng 1 viên ngôi sao thuộc tính nước đổi lấy ngôi sao thuộc tính gỗ. Đặt 3 viên ngôi sao lên bè gỗ. Phát hiện đạt tiêu chuẩn nâng cấp. Có muốn nâng cấp nhà an toàn không? Thêm vào ngôi sao thuộc tính nước X1, ngôi sao thuộc tính gỗ ốc 1, ngôi sao thuộc tính kim loại X1. Bè gỗ có thể nâng cấp thành thuyền buồm nhỏ, tổng diện tích mở rộng lên 10 m². Tôi gật đầu nhẹ. Chỉ thấy trên bè gỗ xuất hiện ánh sáng dịu nhẹ. Rất nhanh ánh sáng tắt đi, chỉ thấy một chiếc thuyền buồm, có 2 cánh buồm xuất hiện trên mặt biển. Tôi chậm rãi bước vào khoang thuyền. Bên trong chỉ có một chiếc giường gỗ đơn.
Lúc này, một âm thanh vang lên bên tai Đinh. Hoàn thành nâng cấp nhà an toàn, cấp độ người chơi tăng lên. Tên, Tiểu Vương đam mê anime, tuổi 18. Nhà an toàn, thuyền buồm nhỏ. Sức mạnh cá nhân, siêu phàm cấp 1. Năng lực cá nhân, chuyển sinh thần linh. Nhìn xong dữ liệu, tôi thở dài một hơi. Rồi chậm rãi bước ra khỏi khoang thuyền, lên bông thuyền. Lấy ngôi sao hình người đặt lên bông thuyền. Đinh, phát hiện có thể hiến tế ngôi sao hình người. Độ tương thích giữa ngôi sao và nhà an toàn đạt 97,63%. Có thể chọn nhân vật dưới đây. Xem ra, độ tương thích của nhà an toàn nghĩa là tỷ lệ triệu hồi thành công. Tôi bắt đầu suy nghĩ. Hải tặc ban đầu cũng là thủy thủ. Khả năng lộn nhào và chiến đấu trên bông tàu cũng khá tốt. Tôi liền nói ngay, tôi cần một người điều khiển buồm. Ngay lập tức, ngôi sao hình người biến mất. Chỉ thấy vị trí của viên ngọc sao hình người ban đầu xuất hiện cổng ánh sáng. Từ bên trong bước ra một người tóc hồng. Đi tới trước mặt tôi chưa đầy 5 mét. Dừng lại, nói đại đội vô địch. Người lái buồm của đội tàu địch hỏi, từng gặp tôi mở bảng thuộc tính của nó. Về phần giải thích trước mắt, điều tôi hài lòng nhất là câu cuối cùng, giải thích khả năng chiến đấu bình thường. Liền nói với nó rất tốt. Từ giờ cậu sẽ phụ trách điều khiển buồm. Tôi chỉ cần sắp xếp thuyền đi hướng nào, cậu chỉ cần điều khiển thuyền đi hướng đó. Những việc khác không cần cậu lo. Tôi đi tới đầu bong tàu. Đột nhiên quay người nói chúng ta đi theo hướng Tây Bắc. Tôi sẽ đi nghỉ một lát. Chỉ cần đi về hướng Tây Bắc là được. Nếu trên biển phát hiện điều gì, gõ cửa gọi tôi dậy. Vẽ xong tôi liền đi về khoang tàu. Đi đến giường nằm xuống. Thật thoải mái, quá thoải mái so với việc nằm trực tiếp trên bè gỗ trước đây. Không thể sướng hơn. Liền mở diễn đàn ra ngay. Lúc này diễn đàn đang bàn luận rất sôi nổi. Ngay lúc này, một tin tức chấn động xuất hiện trong nhóm chat. Tôi đã xác định, nếu không có vật phẩm đối phó, tỷ lệ tử vong 100%. Trong lòng vui mừng, cuối cùng cũng có thể thành thần rồi. Lúc này, tin nhắn riêng đột nhiên sáng lên. Xin hỏi, bạn có phải là Tiểu Vương hoạt hình không? Đúng, chúng tôi là. Có chuyện gì không? Tiểu Vương hoạt hình, bây giờ bạn còn nhận đơn thỉnh cầu không? Tôi muốn đánh một vật phẩm đối phó. Ngoài vật phẩm đối phó với thiên tai ra, những vật phẩm khác tôi không lấy cái nào. Tất cả đều cho bạn. Mau vào đội cùng tôi. Lúc này, trong một cái hang, một cô gái lấy ra một viên ngọc sao trắng và ném xuống đất. Ngay lập tức, tại vị trí ngọc sao trắng xuất hiện một cánh cổng ánh sáng. Còn tôi ở trong khoang tàu cũng xuất hiện một cánh cổng ánh sáng. Tôi từ từ bước vào cánh cổng ánh sáng. Ngay lập tức tôi xuất hiện trong hang. Đi đến trước mặt cô gái này, chỉ thấy cô ấy lấy ra một cái la bàn, nhìn chăm chú xuống dưới. Đột nhiên ngẩng đầu lên và nói, xin lỗi nhé, sinh tồn trong hang này thật phiền phức. Căn bản không phân biệt được hướng đông, tây, nam, để không đi sai đường. Mỗi lần khai đào phải xác định hướng thật kỹ. Nếu không cẩn thận, sẽ đào phải đường cùng mất. Sau đó cô ấy đánh dấu một chỗ với dấu chữ thập, rồi cầm sẻng đào tiếp. Rất nhanh chúng tôi đã đào ra một đường hầm. Lúc này, một con côn trùng dị thú bất ngờ nhảy ra. Tôi lập tức chạy ra ngoài, đưa tay ra và giữ chặt nó. Đường hầm bị đóng lại, cô gái nhanh chóng đào ra một hang mới. Bảo tôi mau qua. Khi tôi kéo con côn trùng đến trước mặt cô ấy, đường hầm đột ngột sập. Ngay lập tức làm thân con côn trùng bị cắt đứt rất nhanh. Lúc này, tôi nghe thấy âm thanh thông báo, tiêu diệt sa trùng hóa địa long. Thanh tẩy thành công, nhận được xác sa trùng hóa địa long một cái. 5E, 23m nhận được hồn phách sa trùng hóa địa long. Nhận được viên ngọc địa long chưa tiêu hóa xong. Nhận được thịt địa long 5 miếng. Nhận được da địa long 3 miếng. Mỗi miếng có diện tích 1m². Nhận được máu sa trùng hóa địa long 6 phần. Lúc này cô gái đột nhiên ngã xuống. Đường hầm chúng tôi đào trong hang sẽ sập rất nhanh. Đây cũng là lý do tôi phải mang theo la bàn. Cô gái lấy la bàn ra, chúi đầu xuống và nhìn chăm chú. Rất nhanh đã đào được một chỗ. Chưa đầy một lát, chúng tôi đã đến một đường hầm có nhiều cửa. Cô gái nói, giờ thì có thể yên tâm rồi, đây là đường hầm cố định. Không sợ bị sập nữa. Cô gái chỉ vào một cánh cửa và nói, lần trước tôi đã lấy được một cây nỏ công thành từ trong đó, chỉ khi bắn kiếm. Nói xong, cô ấy dẫn tôi tiếp tục đi về phía trước. Rất nhanh chúng tôi đã đến trước cánh cửa cuối cùng. Bên trong có một người canh gác. Chỉ cần người bảo vệ rời khỏi phòng này, lính canh sẽ không đuổi theo bạn. Còn về phía cổng mới, cũng không cần lo lắng. Sau khi tôi lấy được đồ, tôi sẽ hủy đội với bạn. Lúc đó bạn sẽ rời đi. Lúc ấy tôi sẽ giao đồ cho bạn ngay lập tức. Tôi chỉ lấy một bộ dao. Lúc này mắt tôi sáng lên. Được rồi, tôi đồng ý. Chúng tôi bước vào phòng. Chỉ thấy một con quái thú cầm vũ khí, tượng đá người. Cô gái lấy cung thành nỏ đưa cho tôi. Tôi đặt con dao hải tặc xuống đất, nhận lấy cây cung thành nỏ từ tay cô gái. Lúc này bảng điều khiển hiện lên, xe cung thành nỏ. Ngày mùng 3 tháng 5 còn có thể kích hoạt thêm 3 lần nữa. Mỗi lần đều có thể xuyên qua bức tường đá dày 1 mét, hoặc xuyên qua tấm thép dày nửa mét. Chỉ thấy một mũi tên phát sáng tím bay ra, đúng hướng bay về phía đầu tượng đá. Tượng đá hơi động đậy và tránh được. Sau khi bắn trượt, nó cầm vũ khí lao về phía tôi. Cô gái nhân cơ hội này chạy về phía hòm báu. Lúc này tôi vẫn đang quỳ trên đất, cầm cung thành nỏ ngắm vào tượng đá. Nhìn thấy cô gái dừng lại, tôi hét lên, cô đang làm gì vậy? Mau lấy hòm báu đi. Cô gái rơi nước mắt, tiếp tục chạy về phía hòm báu. Tôi không kịp ngắm lại bắn ra 2 mũi tên cuối cùng. Đóng mắt lại,
Trong lòng nghĩ, cuối cùng cũng thần thoại được rồi. Lúc đó, tượng đá nhỏ bé cũng sẽ bị tôi chỉ thấy một mũi tên đánh nát chân trái tượng đá. Mũi tên khác xuyên qua ngực tượng đá. Tượng đá đã ngã xuống, đầu ngã trúng vào con dao hải tặc. Lúc này tôi nhìn tượng đá trước mắt, trong lòng kêu lên, nhanh lên đi, chỉ cần nó động đậy là tôi sẽ được mang đi. Bỗng nghe một tiếng ting. Đánh bại tượng Hojashi, vũ khí siêu phàm. Được tượng Hojashi. Chúc mừng bạn trở thành người chơi đầu tiên rớt đối thủ ở cấp tháng 3, nhận được danh hiệu thử thách cực hạn. Thử thách cực hạn siêu phàm. Danh hiệu có nguồn gốc từ việc trở thành người đầu tiên rớt đối thủ cấp 3 trong tháng. Người chơi đã chứng minh hiệu quả của việc rớt độc lập, người mang danh hiệu này sẽ tăng 5 điểm công kích, tăng 3 điểm phòng thủ, tăng 100 điểm sinh mệnh, hồi phục 1 điểm sinh mệnh mỗi giây. Tôi khóc, không cam lòng, lại thất bại rồi. Ôi, lúc này cô gái chạy đến trước mặt tôi, với vẻ mặt ngưỡng mộ, nói, vừa nãy thật là làm tôi sợ chết. Hoạt hình tiểu vương, bạn thật sự quá tuyệt vời. Ca lính canh này đã bị xử lý rồi. Vậy chúng ta cùng đi mở dương kho báu nhé. Tôi lắc đầu, vẫn để cô đi mở đi. Tôi sẽ xử lý cái xác này. Cô gái thấy vậy liền quay người, chạy về phía dương kho báu. Tôi bước chậm đến trước tượng đá, giơ tay chạm vào, tượng đá liền phát ra thông tin tôi cần nghe.